Đức Phật Dược Sư, ánh sáng lưu ly cứu khổ. Xin chào các bạn, chào mừng đến với một hành trình đặc biệt, nơi chúng ta cùng khám phá một vị Phật tràn đầy từ bi, mang ánh sáng chữa lành đến muôn loài. Đức Phật Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai. Hôm nay, chúng ta sẽ bước vào câu chuyện về vị Phật được mệnh danh là thầy thuốc của tâm hồn, người đã phát 12 đại nguyện để cứu độ chúng sinh khỏi khổ đau, bệnh tật và si mê. Đây sẽ là một câu chuyện truyền cảm hứng, gần gũi, mang tính giáo dục và đúng với tinh thần Phật giáo. Chúng ta sẽ đi sâu vào nguồn gốc, ý nghĩa danh hiệu của Ngài, bối cảnh lịch sử và văn hóa của Kinh Dược Sư, chi tiết về 12 đại nguyện và ý nghĩa sâu sắc của chúng trong triết lý Phật giáo. Hãy cùng thả lỏng tâm trí, để ánh sáng lưu ly dẫn lối chúng ta qua hành trình này. Phần 1. Đức Phật Dược Sư, nguồn gốc và ý nghĩa danh hiệu. Hãy hình dung một cõi nước thanh tịnh, nơi ánh sáng trong suốt như ngọc lưu ly tỏa chiếu khắp muôn nơi. Đó là cõi tịnh lưu ly, nơi Đức Phật Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai ngự trị. Danh hiệu của Ngài mang ý nghĩa sâu sắc. Dược sư nghĩa là bậc thầy chữa lành, người trị bệnh cho cả thân và tâm. Lưu ly quang biểu trưng cho ánh sáng thuần khiết, trong trẻo như ngọc lưu ly, xua tan bóng tối của vô minh và khổ đau. Như Lai thể hiện sự giác ngộ viên mãn, vượt qua mọi giới hạn của thời gian và không gian. Theo kinh điển Phật giáo, Đức Phật Dược Sư là giáo chủ cõi tịnh lưu ly ở phương Đông, cách cõi Ta Bà hơn 10 hàng hà sa Phật độ. Ngài được thờ phụng đặc biệt trong truyền thống Đại Thừa, nơi Ngài hiện thân như một vị Phật cứu độ với lòng từ bi vô hạn. Cùng với hai vị Đại Bồ Tát Thượng Thủ là Nhật Quang Biến Chiếu và Nguyệt Quang Biến Chiếu, Ngài không ngừng giáo hóa, dẫn dắt chúng sinh thoát khỏi luân hồi. Kinh Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai Bổn Nguyện Công Đức, một trong những bộ kinh quan trọng của Phật giáo Đại Thừa, được truyền bá rộng rãi ở Đông Á, đặc biệt tại Trung Quốc, Nhật Bản và Việt Nam. Tương truyền, kinh này được dịch sang tiếng Hán lần đầu tiên vào thế kỷ thứ 7 bởi Ngài Huyền Trang, một trong những dịch giả vĩ đại nhất của Phật giáo. Nội dung kinh không chỉ kể về hạnh nguyện của Đức Phật Dược Sư mà còn hướng dẫn cách thực hành để nhận được sự gia trì từ Ngài, như trì tụng danh hiệu, thắp đèn cúng dường hay phóng sinh. Điều gì khiến Đức Phật Dược Sư đặc biệt? Đó là 12 đại nguyện mà Ngài phát khi còn tu hành hạnh Bồ Tát. Những lời nguyện này không chỉ là cam kết cứu độ chúng sinh, mà còn thể hiện triết lý sâu sắc về từ bi, bình đẳng và giác ngộ. Phần 2. Bối cảnh lịch sử và văn hóa của Đức Phật Dược Sư. Để hiểu sâu hơn về Đức Phật Dược Sư, chúng ta cần nhìn vào bối cảnh lịch sử và văn hóa nơi hình tượng Ngài được tôn thờ. Trong Phật giáo Đại Thừa, Đức Phật Dược Sư xuất hiện như một biểu tượng của sự chữa lành, không chỉ về thể chất mà còn về tinh thần. Vào thời nhà Đường ở Trung Quốc, việc thờ cúng Đức Phật Dược Sư trở nên phổ biến, đặc biệt trong các nghi thức cầu sức khỏe và bình an. Các ngôi chùa thường lập đàn Dược Sư, thắp 49 ngọn đèn và tụng kinh trong 49 ngày để cầu nguyện cho người bệnh hoặc để tiêu trừ nghiệp chướng. Ở Việt Nam, hình tượng Đức Phật Dược Sư cũng được kính ngưỡng từ rất sớm, thường xuất hiện trong các ngôi chùa lớn như chùa Bái Đính hay chùa Hòe Nhai. Người Việt thường cầu nguyện Ngài vào dịp đầu năm hoặc khi gia đình có người bệnh, với niềm tin rằng ánh sáng lưu ly của Ngài có thể xua tan khổ đau. Tục phóng sinh, dâng cúng hoa quả, hay chỉ tụng danh hiệu Nam Mô Dược Sư Lưu Ly Quang Vương Như Lai là những thực hành phổ biến, phản ánh niềm tin sâu sắc và lòng từ bi của Ngài. Trong nghệ thuật Phật giáo, Đức Phật Dược Sư thường được mô tả ngồi thiền định, tay trái cầm bình thuốc, tay phải kết ấn ban phúc, với hào quang lưu ly tỏa sáng. Hình ảnh này không chỉ thể hiện sự chữa lành mà còn gợi nhắc về sự thanh tịnh và trí tuệ. Hai vị Bồ Tát Nhật Quang và Nguyệt Quang đứng hầu hai bên, tượng trưng cho ánh sáng mặt trời và mặt trăng, bổ trợ cho ánh sáng lưu ly của Ngài. Phần 3. 12 đại nguyện, viên ngọc từ bi của Đức Phật Dược Sư.
Hãy cùng đi sâu vào 12 đại nguyện của Đức Phật Dược Sư, bởi mỗi lời nguyện là một viên ngọc quý, chứa đựng lòng từ bi và trí tuệ vô hạn. Tôi sẽ kể lại từng lời nguyện một cách chi tiết, để các bạn cảm nhận được ý nghĩa sâu sắc và tinh thần Phật giáo trong đó. Nguyện thứ nhất, Ngài nguyện thân tỏa hào quang rực rỡ, chiếu sáng vô lượng thế giới, khiến chúng sinh đạt được thân tướng trang nghiêm như Phật. Lời nguyện này nhấn mạnh vẻ đẹp của tâm hồn giác ngộ, nơi sự thanh tịnh và từ bi làm nên phẩm chất cao quý của một con người. Nguyện thứ hai, Ngài nguyện dùng ánh sáng lưu ly để thức tỉnh chúng sinh, giúp họ thoát khỏi vô minh và tìm thấy con đường chánh pháp. Ánh sáng lưu ly ở đây không chỉ là ánh sáng vật lý, mà còn là biểu tượng của trí tuệ, giúp chúng sinh nhận ra chân lý. Nguyện thứ ba, Ngài nguyện ban cho chúng sinh mọi nhu cầu vật chất và tinh thần, để họ không còn thiếu thốn. Lời nguyện này thể hiện lòng từ bi vô hạn, mong muốn chúng sinh đạt được sự đủ đầy để tập trung vào con đường tu tập. Nguyện thứ tư, Ngài nguyện dẫn dắt những người đi lạc vào con đường tà kiến quay về Đại Thừa. Điều này phản ánh tinh thần bình đẳng của Phật giáo, rằng mọi chúng sinh đều có tiềm năng giác ngộ, bất kể họ từng lầm lỗi. Nguyện thứ năm, Ngài nguyện giúp những ai giữ giới được thanh tịnh, và nếu ai lỡ phá giới, chỉ cần niệm danh hiệu Ngài, họ sẽ được trở lại con đường thiện lành. Lời nguyện này mang lại hy vọng, khẳng định rằng không ai bị bỏ rơi trên hành trình tu tập. Nguyện thứ sáu, Ngài nguyện chữa lành những người bệnh tật, thân thể khiếm khuyết, giúp họ có được sức khỏe và thân tướng hoàn hảo. Đây là lời nguyện đặc trưng, thể hiện vai trò thầy thuốc của Ngài, chữa lành cả thân và tâm. Nguyện thứ bảy, Ngài nguyện cứu giúp những người đau khổ, bệnh tật, không nơi nương tựa, ban cho họ sức khỏe và bình an. Lời nguyện này nhấn mạnh lòng từ bi đặc biệt dành cho những người yếu thế, không có ai che chở. Nguyện thứ 8, Ngài nguyện giúp những người nữ thoát khỏi khổ đau, đạt được mong cầu, và nếu họ phát tâm, có thể chuyển thân để tu hành. Lời nguyện này thể hiện sự bình đẳng giới, khẳng định rằng mọi chúng sinh đều có cơ hội giác ngộ. Nguyện thứ 9, Ngài nguyện giúp chúng sinh thoát khỏi lưới ma, những cám dỗ của tà kiến, để quay về chánh đạo. Lời nguyện này nhắc nhở rằng, dù có bị lôi kéo bởi dục vọng, chúng sinh vẫn có thể tìm lại con đường đúng đắn. Nguyện thứ 10, Ngài nguyện cứu những người bị tù đày, đau khổ, giúp họ được tự do và bình an. Tù đày ở đây không chỉ là thể xác, mà còn là những ràng buộc của tâm trí, như sợ hãi hay oán hận. Nguyện thứ 11, Ngài nguyện ban thực phẩm và nước uống cho những người đói khát, đồng thời nuôi dưỡng họ bằng pháp vị. Lời nguyện này thể hiện sự chăm sóc toàn diện, vừa đáp ứng nhu cầu vật chất, vừa hướng dẫn tâm linh. Nguyện thứ 12, Ngài nguyện ban cho chúng sinh y phục, hương thơm, âm nhạc và mọi thứ cần thiết để họ được an vui. Lời nguyện này nhấn mạnh rằng cuộc sống không chỉ là tồn tại, mà còn cần niềm vui và sự thanh tịnh. Mỗi lời nguyện là một cam kết sâu sắc, không chỉ nhằm cứu độ chúng sinh mà còn thể hiện triết lý cốt lõi của Phật giáo, từ bi, trí tuệ và bình đẳng. Những lời nguyện này không chỉ là lời hứa của Ngài, mà còn là nguồn cảm hứng để chúng ta sống tốt hơn, yêu thương hơn. Phần 4. Ý nghĩa triết lý của 12 đại nguyện. 12 đại nguyện của Đức Phật Dược Sư không chỉ là những lời hứa cứu độ, mà còn chứa đựng những tầng ý nghĩa triết lý sâu sắc. Trước hết, chúng thể hiện tinh thần từ bi vô ngã, nơi Ngài đặt hạnh phúc của chúng sinh lên trên hết. Điều này nhắc nhở chúng ta rằng, một cuộc sống ý nghĩa không nằm ở việc theo đuổi dục vọng cá nhân, mà ở việc sẻ chia và nâng đỡ người khác. Thứ hai, các lời nguyện nhấn mạnh sự chữa lành toàn diện. Trong Phật giáo, bệnh tật không chỉ là vấn đề thể chất, mà còn bắt nguồn từ tâm, từ tham, sân, si. Đức Phật Dược Sư dạy rằng, để chữa lành, chúng ta cần kết hợp giữa chăm sóc cơ thể và thanh tịnh tâm hồn. Ánh sáng lưu ly của Ngài chính là biểu tượng của trí tuệ, giúp chúng sinh nhìn thấu bản chất của khổ đau và tìm ra con đường giải thoát. Thứ ba, các lời nguyện thể hiện tinh thần bình đẳng.
Dù là người nữ, người bệnh, người nghèo khó hay kẻ lầm đường, tất cả đều được Ngài giang tay cứu độ. Điều này phản ánh triết lý cốt lõi của Phật giáo, mọi chúng sinh đều có Phật tính, đều có khả năng giác ngộ. Cuối cùng, các lời nguyện khuyến khích niềm tin và thực hành. Việc trì tụng danh hiệu Ngài, thắp đèn cúng dường hay phóng sinh không chỉ là nghi thức, mà là cách để chúng sinh kết nối với lòng từ bi và trí tuệ của Ngài. Những thực hành này giúp tâm hồn trở nên thanh tịnh, từ đó mở ra con đường giác ngộ. Phần 5. Thực hành theo lời dạy của Đức Phật Dược Sư. Trong Phật giáo, Đức Phật Dược Sư là nguồn cảm hứng để chúng ta thực hành từ bi và trí tuệ. Theo Kinh Dược Sư, những cách thực hành phổ biến bao gồm: trì tụng danh hiệu Nam Mô Dược Sư Lưu Ly Quang Vương Như Lai với lòng thành kính, đặc biệt trong 49 ngày, để cầu bình an và tiêu trừ nghiệp chướng. Tụng kinh, đọc Kinh Dược Sư, thấu hiểu các lời nguyện và quán chiếu ý nghĩa của chúng. Cúng dường, thắp 49 ngọn đèn, dâng hoa quả, hoặc phóng sinh 49 loài chúng sinh như một cách thể hiện lòng từ bi. Thiền quán, quán tưởng ánh sáng lưu ly của Ngài, tưởng tượng ánh sáng ấy bao bọc và chữa lành thân tâm. Những thực hành này không chỉ giúp chúng ta kết nối với Đức Phật Dược Sư, mà còn là cách để rèn luyện tâm hồn, sống với lòng từ bi và sự tỉnh thức. Phần 6. Lời kêu gọi tỉnh thức. Hành trình khám phá Đức Phật Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai khép lại, nhưng ánh sáng từ bi của Ngài vẫn mãi tỏa chiếu. Qua 12 đại nguyện, chúng ta thấy được lòng từ bi vô hạn, trí tuệ viên mãn và tinh thần bình đẳng của Ngài. Đó là nguồn cảm hứng để chúng ta sống tốt hơn, yêu thương hơn và tìm thấy bình an giữa dòng đời. Hôm nay, hãy dành một khoảnh khắc để quán chiếu làm thế nào để bạn mang ánh sáng lưu ly vào cuộc sống của mình. Có thể là một lời niệm chân thành, một hành động từ bi, hay chỉ đơn giản là lắng nghe tiếng nói bên trong tâm hồn. Nam Mô Dược Sư Lưu Ly Quang Vương Như Lai. Cảm ơn các bạn đã cùng tôi đi qua hành trình này. Hẹn gặp lại trong những tập podcast tiếp theo, nơi chúng ta sẽ tiếp tục khám phá những giá trị sâu sắc của Phật giáo và cuộc sống. Chúc các bạn an lạc.